Phùng Thiệu Phong đưa con trai đến bệnh viện cho Triệu Lệ Dĩnh rồi rời đi một mình. Tại sao hai người từng yêu nhau nhưng bây giờ lại không muốn liên lạc với nhau? Sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, họ đã ngầm nuôi dạy con trai theo phương pháp về chia giai cấp, chi tiết bàn giao trong gara đã gây ra nhiều bàn tán sôi nổi. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận rằng người lớn phải học cách quản lý cảm xúc của mình, chuyện cổ tích đều là dối trá. Cả hai xử lý mối quan hệ của mình một cách lý trí và không tranh giành quyền nuôi con và tài sản. Phùng Thiệu Phong thắc mắc, em thật sự muốn kết hôn hay là thích anh? Đằng sau đó là sự va chạm giữa lý trí và cảm xúc. Ai có thể ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn 4 năm lại gây ra làn sóng tranh cãi gay gắt lần nữa. Khi nói đến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tôi tin rằng mọi người đều quen thuộc với họ. Việc họ được tiếng của họ, nhưng kể từ khi ly hôn, cả hai hiếm khi được nhắc đến cùng nhau. Vậy tại sao lần này họ lại gây ra những cuộc tranh luận gay gắt nữa? Điều này tất yếu dẫn đến mối liên kết duy nhất giữa hai người họ, người con trai Xiang Xiang. Sau khi ly hôn, quyền nuôi con không được trao cho riêng một bên mà họ đã chọn cùng nhau nuôi con. Suy cho cùng, với tư cách là diễn viên, họ luôn có những lúc quá bận rộn, và trong trường hợp này, hiệu ứng chăm sóc con cái theo giai đoạn gì của họ trông thực sự tốt. Sole có nghĩa là khi một trong hai người đi quay phim, đứa trẻ sẽ được giao cho người kia chăm sóc, tránh tình trạng một trong hai người bận rộn với sự nghiệp và đứa trẻ ở nhà một mình. Sau khi đưa con trai đến bệnh viện, anh ấy rời đi một mình. Ngày 10 tháng 4, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang đưa con trai Tường Tường đến bệnh viện Nhi để điều trị. Anh đợi ở hành lang, rất kín đáo. Người con trai được điều trị tại phòng khám và sau khi điều trị, anh ấy đã tự mình đi ra khỏi tòa nhà bệnh viện. Con trai anh là Xiang Xiang được mẹ Triệu Lệ Dĩnh đón về. Đón trẻ em ở gara. Khoảng nửa tháng trước, Phùng Thiệu Phong đã bị chụp ảnh trong gara. Cũng vì đứa trẻ. Lúc đó, anh muốn giao đứa trẻ cho Triệu Lệ Dĩnh một cách an toàn. Ông lái xe đi một mình sau khi xác nhận con trai mình an toàn. Tôi thực sự không ngờ mối quan hệ của họ lại cứng nhắc đến vậy. Ngoài vấn đề trẻ em ra thì hoàn toàn không có sự giao thoa nào giữa hai bên. Bạn phải biết rằng khi họ thông báo kết hôn, một nửa ngành giải trí đã bị sốc. Sự ra đời của đứa con chắc chắn đã thúc đẩy sự phát triển mối quan hệ của họ, nhưng không ai ngờ rằng cuộc ly hôn của họ lại đến nhanh như vậy khi họ ly hôn và kết hôn. Cũng giống như không ai mong đợi họ kết hôn, không ai mong đợi họ ly hôn. Nhưng chắc hẳn có điều gì đó đã xảy ra mà không ai biết. Thậm chí còn có tin đồn rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong không thích Triệu Lệ Dĩnh vì cô sinh ra ở nông thôn và muốn cô từ bỏ sự nghiệp, về quê sinh con. Nhưng Phùng Thiệu Phong với tư cách là người trung gian đã không xử lý tốt mâu thuẫn này. Nhưng thực tế, sau khi xem cuộc phỏng vấn với hai người, bạn sẽ thấy tin đồn này hoàn toàn sai sự thật. Ý nghĩa đúng duy nhất ở đây là mối quan hệ giữa hai người thực sự đã tan vỡ. Phùng Thiệu Phong: vợ tôi chưa bao giờ tặng tôi chiếc nhẫn. Anh có thực sự muốn cưới em không? Hay là anh thực sự thích em? Hay là vì tình yêu? Anh đến với em chỉ để kết hôn thôi sao? Triệu Lệ Dĩnh: tự giải quyết vấn đề. Học cách tự giải quyết cảm xúc của mình. Có thể cảm xúc của bạn không quan trọng trong mắt người khác. Trên thực tế, tất cả những câu chuyện cổ tích đều là dối trá. Nói vậy thôi. Sau đây chỉ là ý kiến cá nhân. Phùng Thiệu Phong là kiểu người vô cùng cần người khác cung cấp giá trị tình cảm, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại là người phụ nữ cực kỳ lý trí. Nhiều lần Phùng Thiệu Phong không mang lại cho Triệu Lệ Dĩnh giá trị tình cảm phù hợp, cô phải tự mình thoát ra. Và tôi nghĩ Triệu Lệ Dĩnh có thể không yêu anh ấy nhiều đến vậy. Nhưng cô ấy chỉ cảm thấy mình đã đến tuổi này, đã gặp được người mình thích và muốn kết hôn, sinh con, và Phùng Thiệu Phong chính là người đó. Trong trường hợp này, chỉ cần người đàn ông không phạm sai lầm về nguyên tắc, Triệu Lệ Dĩnh sẽ không lựa chọn ly hôn với tính cách của cô, bởi vì cô không phải là người phụ nữ
Ít nhất thì cô ấy sẽ không cãi vã hay thậm chí ly hôn với anh chỉ vì anh có yêu em hay có quan tâm đến em không. Sự lý trí của cô ấy vẫn có thể được nhìn thấy ngay cả bây giờ. Chỉ qua việc hai người cùng nhau chăm sóc con trai. Có bao nhiêu cặp đôi tranh chấp quyền nuôi con và tài sản sau khi ly hôn. Nhìn cách họ chung sống với nhau. Quả thực là không thể chấp nhận được đối với người bình thường. Tin 02. Lý do Phùng Thiệu Phong chọn Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ tiêu chuẩn chọn bạn đời của con nhà giàu. Ngày nay, cuộc sống rất căng thẳng và nhiều chàng trai nói rằng họ không muốn phải vật lộn nữa và muốn tìm một người phụ nữ giàu có để hỗ trợ họ. Mặc dù chỉ là lời nói đùa nhưng nó vẫn mơ hồ bộc lộ mong muốn bên trong của họ. Đồng thời, nhiều cô gái cũng thích mơ ước được gả vào gia đình giàu có và trở thành một người vợ giàu có. Biết rằng mình là người bình thường, và cũng biết rằng câu chuyện Lọ Lem và Hoàng tử chỉ là một câu chuyện cổ tích. Nhưng trên thực tế, nếu Lọ Lem cố gắng và đủ giỏi, cô ấy cũng sẽ có cơ hội gặp được hoàng tử, và nếu một cô gái bình thường có cơ hội, cô ấy cũng sẽ có khả năng được gả vào một gia đình giàu có. Trong ngành giải trí, nhiều diễn viên xuất thân từ gia đình giàu có, chẳng hạn như Lâm Chí Linh, Lưu Diệc Phi, Ngô Tôn. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ nói về một cậu ấm cô chiêu khác, Phùng Thiệu Phong. Như chúng ta đã biết, trong giới giải trí, gia đình Phùng Thiệu Phong rất giàu có thể coi là gia đình giàu có. Việc bước vào ngành giải trí để làm phim hoàn toàn là sở thích cá nhân. Với anh, số tiền kiếm được từ việc làm phim có lẽ chỉ được coi là tiền tiêu vặt. Hiện tại, Phùng Thiệu Phong đã kết hôn với Triệu Lệ. Trong 2 năm qua, giữa họ không hề có tin tức bất hòa nào, điều này chứng tỏ mối quan hệ giữa họ vẫn rất tốt. Tuy nhiên, trước khi đến với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đã có bạn gái cũ là Nghê Ni. Hai người đã hẹn hò được 3 năm. Ngày 24 tháng 5 năm 2012, Phùng Thiệu Phong thừa nhận mối quan hệ với Nghê Ni trên Weibo. Vào ngày 17 tháng 5 năm 2015, trước lễ kỷ niệm 3 năm ngày cưới, cả hai chính thức tuyên bố chia tay. Mặc dù có khoảng cách vài năm giữa hai người, nhưng điều bất ngờ là Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni, những người từng yêu nhau trong 3 năm, cuối cùng lại chia tay. Và cuối cùng kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, người mà anh đã yêu chưa đầy 1 năm, và họ có một đứa con ngay sau khi kết hôn. Sau khi chia tay Nghê Ni, vì sao Phùng Thiệu Phong lại chọn Triệu Lệ Dĩnh? Vậy sao? Trong một chương trình, Phùng Thiệu Phong đã chia sẻ quan điểm của mình về hôn nhân. Sau khi xem xong, nhiều người đột nhiên nhận ra và cuối cùng hiểu được lý do anh chia tay Nghê Ni và kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, người mà anh chỉ yêu chưa đầy 1 năm. Trong chương trình, anh chia sẻ rằng anh thực sự không có bất kỳ yêu cầu cụ thể nào đối với nửa kia của mình, không chỉ về mặt tài chính mà còn về mặt sự nghiệp. Điều này hoàn toàn có lý. Dù sao thì gia đình anh cũng rất khá giả rồi, nên việc vợ tương lai có giàu hay không cũng không quan trọng. Không giống như chúng ta nghĩ. Những người đàn ông giàu có đều muốn tìm một người phụ nữ có địa vị xã hội ngang bằng. Sau đó, Phùng Thiệu Phong chia sẻ rằng người bạn đời lý tưởng của anh sẽ là người có tinh thần làm việc chăm chỉ. Đúng vậy, chăm chỉ chẳng phải là phẩm chất cơ bản mà Lọ Lem phải có sao? Tiền bạc là thứ có sức mạnh vô biên, nhưng trong mắt những người thực sự giàu có, tiền bạc chỉ là một con số và không thể giải quyết được mọi vấn đề. Bởi vì nếu một người cảm thấy mình hơn người khác chỉ vì anh ta giàu có và tiêu tiền một cách phung phí, thì đến ngày anh ta mất tiền, anh ta có thể sẽ phàn nàn rất nhiều và khi thảm họa xảy ra, mọi người sẽ bỏ chạy. Khi Phen Sa Phong và Nini ở bên nhau, Nini đang ở giai đoạn thăng tiến trong sự nghiệp. Nếu họ quyết định kết hôn vào thời điểm này, có lẽ không phải là vấn đề lớn đối với Phùng Thiệu Phong, nhưng đối với Nghê Ni, cô rất có thể sẽ phải đối mặt với những mất mát trong sự nghiệp. Hai người đã yêu nhau được 3 năm nhưng cuối cùng lại quyết định chia tay. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đã rất nổi tiếng và sự nghiệp đang trong giai đoạn ổn định, không còn trẻ nữa, mà Phùng Thiệu Phong lại là một người đàn ông lớn tuổi chưa lập gia đình.
Cho nên, hai người lúc đầu gặp mặt đã có cảm tình, sau đó cảm thấy hợp nhau, ở chung thấy hợp nhau, cuối cùng nhất trí đi đến kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã kết hôn trong nháy mắt. Ngoài việc bị thu hút bởi người đẹp ngay từ lần đầu gặp mặt, điều thực sự khiến Phùng Thiệu Phong quyết định ở bên Triệu Lệ Dĩnh có lẽ là trong thời gian ở bên nhau. Phùng Thiệu Phong cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh rất phù hợp. Bởi vì ngoài sự nghiệp ổn định và phù hợp để kết hôn của Triệu Lệ Dĩnh, quan trọng hơn có lẽ là do Triệu Lệ Dĩnh xuất thân ở nông thôn. Tính tình rất chăm chỉ. Ngoài ra, ngay cả sau khi Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng trong giới giải trí, cô vẫn nhớ đến ý định ban đầu của mình và rất tự giác. Điều này khiến Phùng Thiệu Phong kiên quyết lựa chọn Triệu Lệ Dĩnh và họ đã kết hôn sau chưa đầy 1 năm. Có vẻ như giàu có không phải là địa vị ngang bằng như chúng ta nghĩ, mà là thứ gì đó có giá trị hơn tiền bạc.